Đầu tôi quấy quắt quá. Kim Liên à, sao rồi Kim Liên? Lâm Sung giả vờ gọi Kim Liên, nhưng chị ấy đã hoàn toàn hôn mê. Lâm Sung nhìn tôi và cười nói. Khả năng uống rượu của Kim Liên quá kém, chúng ta tiếp tục uống, đầu em cũng quấy quắt lắm. Rượu của anh có vấn đề không? Không có vấn đề gì đâu, anh cũng không sao cả, em nghĩ quá. Hắn ta mới nói xong, tôi liền ngã cái bịch xuống mặt bàn, giả vờ hôn mê. Võ Tổng ơi, Võ Tổng, cậu còn non lắm. Cậu làm sao đủ trình độ đấu lại anh cậu? Nằm mơ đi, Lâm Sung tự nói. Sau đó, hắn còn tiết lộ kế hoạch của mình. Võ Tổng ơi, chắc cậu tự hỏi tại sao tôi không mê mệt phải không? Nói cho cậu biết, tôi đã uống thuốc giải độc trước rồi. Chứng cứ trong điện thoại của cậu, tôi sẽ xóa hết. Sau đó Lâm Sung đưa tôi và chị Kim Liên vào phòng đã mở cửa sẵn. Trước hết lấy điện thoại của tôi xóa video, nhưng không mở được mật khẩu. Kể cả không mở được mật khẩu, thì tao cũng đập bỏ cái điện thoại của mày. Đang nói thì điện thoại của Lâm Sung đột nhiên reo. Khuôn mặt Lâm Sung hơi căng thẳng. Hello, chị Vương, xóa được video chưa? Lâm Sung, đừng trách tôi không cảnh báo anh. Nếu đoạn video đó lan truyền rộng rãi, chúng ta cùng tiêu đời. Tôi đã lấy được điện thoại của hắn rồi, nhưng mở không được mật khẩu. Tôi định thẳng tay ném điện thoại của hắn đi. Vậy anh ở đâu? Tôi qua tìm anh ngay. Giờ tôi không tiện. Vậy không bằng mai đến công ty nói tiếp. Không được, chuyện chưa xử lý xong. Tôi còn mất ngủ nữa. Nhanh nói anh ở đâu? Tôi qua ngay. Lâm Sung cũng rất bất đắc dĩ, chỉ có thể chỉ chỗ cho chị Vương. Một lát sau chị Vương đã đến. Anh chúc họ say rượu à? Nếu không làm vậy thì làm sao tôi lấy được điện thoại của hắn? Thật tiếc, tôi mở không được mật khẩu điện thoại. Vậy thì đập nát cái điện thoại này đi. Cửa bị người ta đá mở ra đột ngột. Một người đàn ông trung niên mặt lạnh lùng bước vào. Phía sau còn theo vài người quen của ông Lưu. Lúc bấy giờ, chị Vương cũng dúi cổ nhìn ra ngoài một cái. Ánh mắt chị Vương hoảng hốt, lập tức chạy đến trước mặt người đàn ông mặc vest, mặt đầy buồn phiền. Ông Lưu ơi, tên Lâm Sung kia bắt nạt tôi. Tôi hé mắt quan sát tình hình, thấy chị Vương khóc lóc thảm thiết. Nhìn đến đây, người đàn ông bên cạnh mặt đầy mụn kia ra lệnh cho thuộc hạ. Người áo khoác trắng vẫy tay ra hiệu hai tay sai. Họ lập tức khiêng chị Vương ra ngoài. Lâm Sung đã sụp đổ, ngồi bệt xuống trong phòng tắm. Anh tên Lâm Sung phải không? Lâm Sung lập tức gật đầu. Anh biết mối quan hệ của tôi và chị Vương chứ? Lâm Sung do dự vài giây, sau cùng mới gật đầu. Anh biết cô ta là người phụ nữ của tôi, mà anh còn dám đánh phánh. Dũng cảm, đáng khen. Lâm Sung sợ hãi run bần bật, quỳ xuống dập đầu xin lỗi. Người đàn ông là ai? Người phụ nữ bên trong là ai? Họ làm sao lại ở đây? Anh chúc rượu họ rồi à? Ông Lưu, là em trai tôi. Người trên giường là một người bạn. Khốn nạn, em tôi lại cho cô ấy uống rượu pha thuốc. May mà tôi kịp đến. Đánh cho hắn bất tỉnh, hãy làm cho hắn tỉnh lại. Lâm Sung nhìn mọi người với vẻ mặt ngơ ngác. Một tên tay sai lấy xô nước tạt vào mặt tôi để giúp tôi tỉnh lại. Lâm Sung nói anh ta là anh trai cậu. Ông Lưu nhìn tôi, ánh mắt hơi tinh danh. Cậu chúc rượu cô gái, Lâm Sung đã đánh cậu. Tôi không có anh em, gia đình tôi chỉ có một mình tôi. Võ Tổng, cậu dám hại tôi. Lâm Sung nhăn mặt. Nếu không có ông Lưu và họ ở đây, em rằng hắn sẽ lao tới tôi. Điều tôi nói là sự thật. Tôi thật sự không có anh trai. Một người đến gần Lâm Sung, gõ nhẹ đầu Lâm Sung. Lâm Sung ơi, có vẻ miệng cậu không có câu nào đúng. Những tay sai bắt đầu khởi động tay chân. Lúc cấp bách, Lâm Sung liền lôi Trần Mậu ra. Các anh biết Trần Mậu không? Tôi quen hắn ta, rất thân. Các anh đụng vào tôi, anh ta nhất định sẽ không tha cho các anh. Lời này mới ra, cả ông Lưu và gã áo trắng đều cười. Trần Thân quỳ xuống sờ lên mặt Lâm Sung. Anh biết tôi là ai không? Tôi tên là Trần Thân, anh trai tôi là Trần Mậu. Anh nói mối quan hệ của anh với hắn tốt hơn, hay mối quan hệ giữa hai anh em tốt hơn? Đánh hắn ta. Lâm Sung ngất đi. Các anh em, ra ngoài chờ tôi. Thôi, tôi còn phải đặt lợi ích chung lên trên hết. Không thể vì chuyện nhỏ mà ảnh hưởng đến hình ảnh công ty. Chuyện này tạm dừng ở đây. Đi thôi, ông chủ Lưu ra ngoài trước. Tôi vẫn còn tỉnh táo, nhưng cả người đau nhức dữ dội, như thể mọi bộ phận trên cơ thể đều bị đánh đập. Lâm Sung và Kim Liên vẫn hôn mê. Tôi nên gọi Kim Liên trước đã. Nói cũng lạ thật, vừa sắp sửa kêu Kim Liên dậy, cô ấy tự nhiên động đậy, rồi mở mắt tỉnh giấc. Võ Tổng, anh muốn làm gì? Tránh xa tôi ra. Tôi đau lòng khôn cùng, toàn thân đứng như trời trồng. Hôn mê suốt bao lâu mà chưa tỉnh, lại tỉnh ngay khi tôi vào. Có phải số mệnh không? Liệu sự hiểu lầm giữa tôi và Kim Liên có thể giải tỏa được không? Kim Liên đẩy tôi một cái, vội vàng nhảy xuống giường. Sao tôi lại ở đây? Võ Tổng, cậu đã làm gì với tôi? Lâm Sung, anh sao rồi? Nhưng Lâm Sung vẫn không phản ứng. Kim Liên vội vàng chạy lại đánh thức Lâm Sung, nhưng anh ta vẫn bất động và toàn thân đầy vết thương. Khi tôi sắp giải thích, Kim Liên quay lại hỏi tôi. Võ Tổng, lại là trò độc ác của cậu phải không? Không cho tôi nói lời nào. Kim Liên ngắt lời. Đúng thật là cậu rồi. Võ Tổng, cậu cũng quá xấu xa rồi đấy. Lâm Sung tốt bụng mời cậu ăn cơm, muốn giải quyết mâu thuẫn giữa hai anh em. Thế mà cậu lại lấy oán trả ơn. Chẳng những đánh Lâm Sung thành thế này, mà còn muốn làm hại tôi nữa. Người xưa tôi biết không phải thế. Cậu đã thành ra thế nào? Tại sao lại thành người như bây giờ?
Tôi nói cô có nghe tôi nói hết không? Sự thật đang trước mắt. Cậu còn muốn giải thích gì nữa? Tôi lao tới, mắt đỏ rực lửa. Hắn không phải do tôi đánh thành thế này. Lâm Sung lập mưu hãm hại tôi. Hắn ta lành phành với phụ nữ của ông Lưu. Tôi đã bị đánh cho mất trí nhớ ngay lập tức bởi một cú tát từ Kim Liên. Cô ta làm tôi mất kiểm soát tình cảm và sắp nổi điên rồi. Lập tức tôi lấy điện thoại ra. Tôi muốn cho cô thấy ai mới là đồ chó thực sự. Cả Kim Liên cũng ngạc nhiên một chút. Cô ta nhìn vào điện thoại của tôi với một khuôn mặt phức tạp. Nhưng điều tôi không ngờ đến là trong quá trình bị đánh, màn hình điện thoại của tôi vừa hay lại bị vỡ. Màn hình trở nên tối và không thấy gì cả. Có lẽ cậu muốn nói rằng có bằng chứng trong điện thoại đúng không? Nhưng màn hình đã vỡ nên không thấy được gì cả. Võ Tòng, cậu có biết ý nghĩa của việc vu khống người khác không? Sau tất cả những chuyện đã xảy ra từ trước đến hôm nay, tôi không thể tin tưởng cậu nữa. Tôi nhìn Kim Liên, tôi tức giận đến cực điểm. Tôi ném điện thoại và làm nát nó. Cuối cùng, tôi đạp cửa và ra đi. Tại sao mỗi lần tôi cứu cô ta lại hiểu lầm tôi? Liệu chúng ta có thật sự gặp nhau trong số phận? Trong lòng, tôi thề rằng từ nay về sau tôi sẽ tránh xa người phụ nữ này. Cô ta chỉ mang lại cho tôi xui xẻo. Tôi bị thương rất nặng, đến mức không thể ngồi dậy vào ngày hôm sau. May mắn có dì Vương chăm sóc tận tâm. Trong lúc dì Vương giúp tôi bôi thuốc, tôi nghe thấy tiếng xe phanh bên ngoài cửa. Tôi nghĩ đó là Ngọc Trinh đến tìm tôi, nhưng khi dì Vương mở cửa và nhìn, thì hóa ra là một tình huống bất ngờ. Mắt cô ta đỏ và sưng, rõ ràng là do khóc. Kim Liên, vào và ngồi đi. Dì Vương, tôi muốn nói chuyện với Võ Tòng một mình trong vài phút. Được không? Các bạn có thể trò chuyện, tôi sẽ đi trước. Sau khi dì Vương ra đi, tôi nhìn cô ta với vẻ mặt lạnh lùng. Kim Liên, tôi không có gì để nói với cô, chỉ cần rời đi và đừng để tôi thấy cô nữa. Sau khi tôi nói xong, Kim Liên, người đã ướt mắt đột nhiên lại khóc nức nở. Sau đó, cô ta lấy ra một chiếc điện thoại từ túi xách. Và khi tôi nhìn kỹ, đó là cái điện thoại của tôi đã đập vỡ và vứt bỏ tối qua rồi mà.